luôn ở. Đang yêu đuối mà tôi chẳng đang vấp ngã mà tôi không lo cầu cho bạn trong gậy đang chia sẻ cuộc thống khổ của ngài mà hân hoan trong thử thách và chung kiên theo Chúa thì phúc ôi biết bao vì Chúa khi tái lâm cho họ được dự phần.